Một tiếng sau, Phương Mãnh đi theo chỉ dẫn tâm linh mà Bạch Nặc để lại, chạy đến một góc phố bên cạnh khu chợ. Lão bảng nói thế nào? Bảo chúng ta cứ án binh bất động, bám sát mục tiêu. Lát nữa Kim Tử Thành sẽ dẫn đội đến hội quân với chúng ta. Tôi còn bảo cậu ta tiện đường dẫn mấy anh em đội 3 tới luôn. Tôi dò hỏi được rồi, hai tên đó là thanh niên trí thức từ Phúc Hạ xuống vừa mới đến được nửa năm. Địa điểm xuống nông thôn là công xã Thọ Tinh, thuộc huyện Xương Bình. Đại đội sản xuất cốc hương. Nghe nói trước khi xuống nông thôn hai người họ không hề quen biết. Thời gian xuống đó cũng cách nhau nửa tháng. Cái tên cao hơn tên là Lưu Hồ Lai. 20 tuổi, nhà có tận 7-8 anh chị em, bố mẹ đều là công nhân viên chức. Hắn không được cưng chiều nên bị gia đình đẩy đi xuống nông thôn. Tên còn lại tên là Hồ Hỷ Lai. Nhà ở thị xã. Gia cảnh cũng không khá khẩm gì, ở nhà cũng chẳng được ai coi trọng. Bố mẹ thì thiên vị, anh chị em cũng hay bắt nạt hắn. Nhà đang thiếu người đi, vừa nghe có đợt xuống nông thôn là gia đình đăng ký cho hắn luôn. Vì cả hai đều đến từ cùng một nơi, hoàn cảnh trưởng thành cũng tương đương nhau, nên quan hệ giữa họ khá tốt. Ở khu trí thức trẻ, họ thuộc kiểu nương tựa vào nhau mà sống. Ngày thường nhìn rất hiền lành, thật thà, làm việc thì lúc nào cũng cần cù, chịu khó. Xuống đây nửa năm chưa từng gây gổ với ai, còn thường xuyên bị các trí thức trẻ khác bắt nạt. Mấy ông bà lão trong thôn thấy họ đáng thương. Lại thêm việc hai đứa này làm lụng chăm chỉ, thỉnh thoảng còn giúp đỡ dân làm việc này việc nọ, nên dần dần trong thôn có chuyện gì tốt cũng đều gọi hai đứa theo, không hề bị bài xích như những trí thức trẻ khác. Kể cả lần đi chợ này cũng vậy. Thông thường mà nói, mấy dịp hời như thế này, trong thôn sẽ không bao giờ dẫn trí thức trẻ theo cùng đâu. Nhưng vợ trưởng thôn khá quý mến hai đứa. Lần này lên chợ bán hàng, bà ấy đã đặc biệt xin trưởng thôn cho hai đứa đi theo. Đúng là phải nể phục cái đám này thật. Quá giỏi nhẫn nhịn và diễn kịch luôn. Tiếc là thời này không có dạy oxy cư, không thì tôi phải đi dinh một cái cúc về, đập cho hai cái thứ đó hẹo luôn cho diễn rồi. Sâu để tạo cái thiết lập nhân vật đỉnh thật đấy. Con dám ngang nhiên tìm Nấm Tùng Nhung làm mồi nhử nữa chứ. Đúng là coi toàn bộ người nước Long mình là lũ ngốc mà. Lúc này tôi còn đặc biệt quan sát hai tên xúc sinh đó. Chắc chắn là kiểu chân vòng kiềng đặc trưng rồi. Thôi bớt giận đi, hai tên này ước chừng chỉ là bọn tép diêu thôi. Chúng ta phải nghĩ cách tóm bằng được con cá lớn đứng sau lưng chúng. Quan trọng nhất là phải tìm ra lý do tại sao chúng lại ẩn nấp ở đây. Anh hai, có phải huyện Xương Bình có vấn đề gì không? Bọn buôn người thì tụ tập ở đó, giờ đến lượt gián điệp của bọn lùn cũng mò xuống nông thôn. Chẳng nghe nói huyện Xương Bình có báu vật gì mà. Cái ông huyện trưởng đen đủi đó có khi phải lén tìm thầy về xem lại phong thủy đi thôi. Nhưng Phương Mãnh nghe xong lại rơi vào trầm tư. Trong việc xử lý gián điệp, anh dù sao cũng có kinh nghiệm hơn Bạch Nặc nhiều. Gia nhập 917 ngần ấy năm, số vụ án gián điệp qua tay anh không đếm xuể, nên anh hiểu rất rõ, có những sự trùng hợp tưởng chừng như vô hại, lại rất có khả năng là một manh mối trọng đại. Nặc nặc, anh thấy có gì đó không ổn. Cảm giác mọi chuyện quá trùng hợp, hai việc này có thể có liên quan đến nhau đấy. Thế này đi, em ở lại chợ bí mật giám sát hai tên đó. Anh sẽ đi sâu vào huyện Xương Bình để thăm dò xem sao. Được, chúng ta sẽ hội quân ở đại đội Thọ Tinh Cúc Hương. Em sẽ ở lại ngọn núi gần đó và để lại ám hiệu. Đúng rồi, anh bảo Kim Tử Thành dắt theo Phú Quý và Hoa Hoa nhé. Nếu lúc đó anh không có mặt, Hoa Hoa và Phú Quý đi theo họ cũng có thể tìm được em. Được, chú ý an toàn nhé. Lúc Phương Mãnh đi ra ngoài, tiện đường ghé qua chỗ đỗ xe một lát. Chiếc xe này quá gây chú ý, không thích hợp để lái vào huyện Xương Bình. Anh tiện tay lái xe đến một bất động sản đứng tên mình. Đó là một căn tứ hợp viện đang để trống gần đó. Bạch Nặc bên này đeo một chiếc gùi trống không, thong dong tự tại chen vào giữa khu chợ. Bác ơi, dưa này bán thế nào ạ? Ồ, cô bé này, sao đã dạo đến tận đây rồi? Thím Vinh Hoa, sao thím lại ở bên này à? Cháu nhớ lúc trước thím ở sạp hàng phía đầu phố Tây mà nhỉ? Hey, cái này thì cháu không biết rồi. Đại đội Cúc Hương của thím trong công xã mình là đơn vị tiên tiến có tiếng đấy. Sản vật dồi dào, đất đai rộng lớn, nên công xã chia trực tiếp cho bên thím tận 2 sạp hàng luôn. Thế mà còn sợ không đủ chỗ cho tụi thím dùng đấy. Thím nghe trưởng thôn nói là lo bên này mọi người chưa có kinh nghiệm, bên kia đủ nhân lực rồi, nên mới bảo thím vội chạy qua đây xem sao. Vợ trưởng thôn đại đội Cúc Hương là Lý Vinh Hoa nắm lấy bàn tay nhỏ nhắn mềm mại của cô bé, nhìn cô gái trước mặt, càng nhìn lại càng thấy ưng ý. Con bé này nhìn là biết kiểu tiểu thư được gia đình nuông chiều từ nhỏ. Mấy cô nàng thành phố này là ngây thơ, đơn thuần nhất, cực kỳ dễ dụ, chẳng khác nào món quà chuẩn bị riêng cho con trai út của bà ta vậy. Cô con dâu này á, nhìn cách ăn mặc thì gia cảnh chắc chắn là cực tốt, lại còn được cưng chiều nữa. Chứ không thì nhà nào nỡ cho một đứa con gái mặc đồ xịn như thế này cơ chứ. Hơn nữa con bé này mua đồ cũng rất hào phóng. Mới có một buổi sáng thôi mà đã chạy đi chạy lại mua sắm mấy chuyến rồi. Số tiền đó tiêu mà tôi còn thấy xót thay. Sau này mà về làm dâu nhà mình, phải bảo nó đưa hết tiền cho mình giữ mới được. Cái bọn trẻ này đúng là không biết tiết kiệm gì cả. Trong lòng Lý Vinh Hoa thầm tính toán, nhưng ngoài mặt thì lại vô cùng nhiệt tình, thân thiết. Hi hi, thím với bác trưởng thôn giỏi thật đấy ạ. Bố cháu bảo người nông thôn là vất vả nhất, suốt ngày bán mặt cho đất bán lưng cho trời để mong mùa màng bội thu. Bác trưởng thôn lại có thể dẫn dắt dân làng trong hoàn cảnh đó. Để đạt được danh hiệu tiên tiến, năng lực lãnh đạo chắc chắn phải đỉnh lắm. Ôi trời, cô bé này khéo miệng quá, làm thím quý từ tận đáy lòng rồi đấy. Nhưng bố cháu nói đúng đấy, nông dân chúng thím vì để lương thực đầy bồ,
Đúng là vừa mệt vừa khổ thật. Nhưng cứ nhìn thấy lũ trẻ tụi cháu được ăn ngon, ăn no thì vất vả mấy cũng đáng. Đúng rồi, sao lại còn mỗi mình cháu thế này? Thím nhớ lúc nãy cháu còn đi cùng anh hai để sắm đồ Tết cơ mà. Cái gùi này có nặng không? Sao không để anh hai cháu đeo cho? Anh hai cháu bị người ta gọi gấp về đơn vị rồi ạ. Đều tại cháu cả. Đã là tham mưu trưởng lớn như thế rồi, có việc gì thì không biết sai người khác đi làm mà. Cứ nhất định phải gọi anh hai cháu về cho bằng được. Biết rõ là đang phải đi mua đồ Tết mà. Như đồ thế này cháu làm sao mà vác nổi. Cháu vốn định chiều nay mua xong đồ sẽ đến khu tập thể cơ quan tìm ông để xin phiếu ngoại tệ đi mua quần áo mới cơ. Giờ thì chịu chết, chẳng đi đâu được nữa rồi. Nhỡ cái áo khoác cháu nhắm trúng bị người khác mua mất thì biết làm sao đây. Nghe thấy những lời không chút tâm cơ của cô bé, Lý Vinh Hoa không nhịn được mà hít một hơi thật sâu, bóp chặt lòng bàn tay mình lại, mới áp chế được thôi thúc muốn cười ha hả. Ba ta đoán được gia cảnh con bé này tốt, nhưng vạn lần không ngờ tới là lại va đúng vào một đại quan chức quân đội. Tiểu thư cành vàng lá ngọc than vãn với Lý Vinh Hoa một lúc, rồi bày ra bộ dạng mệt mỏi không muốn làm gì nữa. Lý Vinh Hoa chớp lấy thời cơ này, dỗ dành Bạch Nặc ngồi xuống sạp hàng của họ, ra sức vồn vã kéo người ta lại trò chuyện, một mặt thì lén lút dò hỏi về chuyện gia đình của cô bé. Và Bạch Nặc cũng không làm Lý Vinh Hoa thất vọng, diễn đúng vai một cô nàng ngốc nghếch ngọt ngào không chút đề phòng, hỏi gì nói nấy, chẳng biết giấu giếm chút nào. Chỉ trong một lát thôi, Lý Vinh Hoa đã dễ dàng khai thác sạch sành xanh gia thế của con bé này. Cô bé tên là Văn Kiều Kiều, năm nay vừa tròn 18 tuổi, mới tốt nghiệp cấp 3 không lâu. Gia đình đang định sắp xếp cho vào làm ở Bộ Bưu điện Quốc gia để đi làm việc. Con bé này không có tâm cơ thật, nhưng thật sự không ngờ lại khờ đến mức này. Cũng may là gặp nhà mình đấy nhé, chứ gặp phải quân lòng lang dạ thú, bị người ta lừa bán đi rồi chắc còn tươi cười đếm tiền giúp họ nữa. Nhà mình thì khác, nhà mình là thật lòng, thật dạ muốn cưới con dâu về. Chỉ cần sau này con bé này ngoan ngoãn, một lòng vì chồng, vì nhà nội mà kiếm lợi lộc, rồi sinh cho tôi vài đứa cháu trai kháu khỉnh, thì tôi chắc chắn sẽ không giống như mấy bà già trong thôn suốt ngày hành hạ con dâu đâu. Cái con bé ngốc này không muốn đi làm, thế thì chẳng phải vừa hay có thể nhường suất đó cho con trai út mình sao? Ôi trời, biết thế thì hôm nay dù nói thế nào cũng phải dắt con trai út theo cùng chứ. Cũng tại bà ta, sáng ra thấy thương con nên muốn cho nó ngủ thêm chút nữa. Biết trước là thế này, thì dù có phải lôi thì cũng phải lôi nó đi bằng được. Thím nói cháu nghe này, cháu đừng thấy chỗ thím là nông thôn nhé, nhưng môi trường ở đó thì tuyệt vời lắm, sơn thủy hữu tình. Nhân lúc bây giờ chưa có tuyết rơi, đến đó chơi một chuyến thì đúng là hết ý. Ở thành phố Mài cũng chán, thực ra chẳng vui bằng ở quê đâu. Không những thế, thím còn biết làm rất nhiều món ăn vặt, đều là mấy món mà hội con gái tầm tuổi cháu thích hết đấy. Hay quá, dù sao cháu cũng chẳng muốn giúp nhà mua đồ Tết nữa rồi. Mấy anh trai đều bỏ mặc cháu thì cháu cũng mặc kệ luôn. Bố cháu cưng cháu nhất, chắc chắn không nỡ mắng cháu đâu. Vậy ngày mai cháu sẽ đến nhà thím chơi nhé. Được chứ, thím cực kỳ hoan nghênh luôn. Đến nhà thím thì cứ coi như về nhà mình vậy. Nếu tối lười về thành phố thì cứ ở lại nhà thím. Nhà thím rộng rãi, phòng ốc thì nhiều, thím nhất định sẽ để cháu ở thật thoải mái. Hai người nãy giờ vẫn im lặng đứng cạnh đó, liếc nhìn nhau một cái. Một tên tranh thủ lúc không ai chú ý quay người lèn vào đám đông. Vài phút sau, thím Vinh Hoa ơi, lúc nãy cháu đi vệ sinh, nghe nói ở đầu phố Tây đằng kia hình như có người đang dạy dỗ nhau với người bán hàng. Không biết có phải người của đại thôn thì hiền lành quá, chẳng bao giờ to tiếng với ai. Cháu lo có kẻ cố ý kiếm chuyện để bắt nạt bác trưởng thôn, nên phải chạy vội về đây báo cho thím. Cái gì? Lại có kẻ dám kiếm chuyện với đại đội Cúc Hương chúng ta cơ à? Lý Vinh Hoa vừa nói vừa chạy ra ngoài, nhưng đột nhiên nhớ đến cô con dâu út tương lai mà mình đã nhắm trúng, liền vội vàng quay lại dỗ dành cô bé. Kiều Kiều à, bác trai cháu đúng là người tốt quá mức mà. Tính tình thì hiền, lòng dạ thì mềm, người ta có mắng vào mặt chắc cũng chẳng biết cãi lại câu nào. Thím phải chạy qua đó xem sao đã. Cháu cứ ngồi đây đợi thím quay lại nhé. Bên ngoài giờ đông người lắm, chen lấn xô đẩy nhỡ làm cháu bị thương thì vị nể lắm. Đợi lúc nào vắng người hơn, thím đích thân tiễn cháu ra ngoài nhé. Dạ vâng, thím không phải lo cho cháu đâu. Thím mau qua xem bác trai đi ạ. Đừng để bác ấy bị người ta bắt nạt thật. Ơi, được rồi. Tiểu Hồ, Tiểu Lưu này, làm phiền hai đứa trông chừng Kiều Kiều giúp thím chút nhé. Thím quay lại ngay đây. Đồng chí này, lê của đại đội chúng tôi mọng nước lắm, tuy rất ngọt và ngon, nhưng hình tượng của phái nữ vẫn là quan trọng hơn cả. Tôi thấy hình như cô không mang theo khăn tay, cầm lấy mà lau đi này. Yên tâm, khăn sạch đấy. Bạch Nặc nhìn chiếc khăn tay kẻ xanh đưa ra trước mặt mình, vẻ mặt như thể rất hiếm khi được một người đàn ông lạ mặt đối xử dịu dàng và tinh tế như thế. Mí môi nhỏ rồi khẽ cúi đầu xuống. Tôi biết ngay mà, mấy cái loại phụ nữ nước Long ít hiểu biết này đúng là dễ. Dụ thật cứ cho chút bà ngọt rồi dỗ dành dịu dàng vài câu là dễ dàng cắn câu ngay. Đặc biệt là hạng phụ nữ ngốc nghếch được gia đình chiều hư thế này, đầu óc chắc cũng chỉ toàn cỏ dại thôi. Chỉ cần dỗ ngọt được rồi thì bảo bọn họ làm gì mà chẳng sẵn lòng. Tiếp theo đó, Lưu Hồ Lai dùng cách trò chuyện tưởng như vô tình nhưng lại cực kỳ đúng mực,
để kéo gần khoảng cách với cô gái nhỏ. Nhìn đôi mắt cô bé ngày càng tỏa sáng rạng rỡ. Trong lòng hắn vừa đắc ý lại vừa khinh bỉ. Người nước Long cũng chỉ đến thế mà thôi, làm gì có chuyện đáng sợ và bí ẩn như các tiền bối vẫn nói chứ. Đường Đường là thiên kim tiểu thư của một sĩ quan quân đội, mà chẳng phải cũng bị tôi lừa gạt dễ dàng đó sao? Chỉ cần cho tôi thêm chút thời gian nữa thôi, tôi chắc chắn sẽ trở thành con rể của ông tham mưu trưởng quân khu đó. Đến lúc đó, tất cả những gì cấp trên dày công gây dựng, tôi đều có thể dễ dàng hoàn thành tất thảy. Chào đồng chí, xin hỏi là ai đấy à? Chào đồng chí, xin hỏi đây có phải là nhà của bạn Bạch Nặc không à? Phải, Nặc Nặc không có nhà sao? Đến cả Hoa Hoa và Phú Quý cũng không có ở đây. Lại lên núi sau nhà săn bắn rồi à? Chào anh, chào anh. Anh là anh trai của Nặc Nặc đúng không à? Em là bạn cùng phòng ở trường của cậu ấy. Em tên là Sơn Thục Thục. Cho em hỏi cậu ấy có nhà không à? Không phải, tôi là cảnh vệ của nhà cô ấy. Đồng chí chờ một chút nhé, để tôi xem Nặc Nặc có ở nhà không. Hiếm khi có bạn học gọi điện đến nhà. Tiểu Lý rất hăng hái chạy lên lầu tìm người, nhưng Tiểu Lý đâu có biết, chỉ một câu nói đó của anh ta đã khiến đối phương đứng hình luôn. Sơn Thục Thục ngơ ngác quay đầu lại, nhìn hai cô bạn thân đứng sau lưng mình, khẽ chớp mắt. Cái gì cơ? Ôi bà nội mẹ ơi, cậu có biết ai vừa nghe điện thoại không? Lại là cảnh vệ đấy. Nhà cái con bé Nặc Nặc này lại có cả cảnh vệ cơ à? Lần trước ở trường, lúc nhìn thấy người đến đón Bạch Nặc, tớ đã đoán ra được vài phần rồi. Bố của cô bạn này không phải là sĩ quan bình thường đâu. Cái khí chất sắc bén đó và cái uy phong không cần giận mà vẫn khiến người ta sợ đó, không phải sĩ quan bình thường mà luyện ra được đâu. Thôi đi, đừng có mà làm quá lên thế. Cứ nhìn xem đây là đâu, kinh thành đấy, thủ đô của nước mình đấy nhé. Cậu cứ đi một vòng quanh trung tâm thành phố mà xem. Ra đường hét lên một tiếng, thì trong 10 người chắc phải có đến một nửa là làm quan rồi. Hơn nữa, cậu không nhìn thấy sao, khí chất và thân thủ đó của Nặc Nặc, cả mấy đồ dùng hàng ngày của cậu ấy nữa. Người bình thường làm sao mà nuôi ra được kiểu đó. Chúng ta là bạn tốt của Nặc Nặc, trước mặt người nhà cậu ấy nhất định phải vững vàng vào, không được làm cậu ấy mất mặt đâu đấy. Đúng, không được để người ta nghĩ bạn của Nặc Nặc lại là cái lỗ hở tí là như chưa thấy sự đời bao giờ ấy. Cái sự đời này thì tớ chưa thấy bao giờ thật mà. Nhà tớ người có năng lực nhất là mẹ tớ, cũng chỉ là một cán sự nhỏ ở Bộ Ngoại giao thôi. Lần này được phải đến đại sứ quán tại nước Kha, cũng là vì môi trường bên đó quá tệ, chẳng có mấy ai muốn đi cả. Bạch Nặc không có nhà, đợi cô ấy về tôi sẽ nhắn lại sau. Ra ngoài sắm đồ Tết rồi, muộn thế này mà vẫn chưa về sao? Trời sắp tối hẳn rồi còn gì. Lúc nãy giọng điệu của đồng chí đó thế nào? Có nghe ra vẻ sốt ruột không? Cái đó thì không, tớ khá nhạy cảm với cảm xúc của người khác. Hồi trước ở trường, tớ còn theo Bạch Nặc học được không ít phương pháp quan sát về khoản này đấy. Mấy cái cảm xúc ẩn chứa trong giọng điệu của một người, tớ đã có thể phân biệt được sơ sơ rồi. Thế thì chắc là không sao đâu. Đi thôi, chúng ta đi ăn cơm trước đã. Ngày mai hoặc ngày kia gọi lại hỏi xem sao.